Cột mốc biên giới số 1 Đại Thanh Quốc. Đó, biên giới số 1 Đại Thanh Quốc. Cái cột mốc giữa nhà Thanh và đất nước của chúng ta vào cái thời đó đấy. Những cái căn nhà này là có từ thời nhà Thanh rồi đấy. Ở trước những cái ngôi nhà họ thường dán những cái câu đối. Đó, những cái câu đối này thì nó cũng khá giống với những cái phong tục của người Tày Nùng ở trên vùng cao của Việt Nam. Những năm cuối nhà Thanh, Trúc Sơn từng là thành phố thương mại phồn vinh nổi tiếng khắp gần xa. Cảng Trúc Sơn có thương thuyền đến thẳng Hồng Kông, Macau, Quảng Châu và Hải Phòng Việt Nam hàng tuần. Không hiểu là cái dân làng ở đây thì hồi đó hay là kể cả bây giờ họ làm cái ngành nghề chính là gì mà lại sử dụng đến nhiều những cái chum như vậy. Kem 3 màu của Trung Quốc. À vâng. Ôi, cô cũng Việt Nam à? Nhưng mà ngày xưa bán này cô là kiểu gì, có những người thì bị người thân bán, còn mình thì sao? Quý vị khán giả thân mến, hiện tại thì Linh đang có mặt tại một địa điểm du lịch thuộc Phòng Thành Cảng, Quảng Tây, Trung Quốc. Đây không phải là một địa điểm quá xa so với Việt Nam đâu. Và nơi này thì được gọi tên là Trúc Sơn. Ở trong Trúc Sơn này thì có một ngôi làng cổ có từ thời nhà Thanh. Và đến hiện tại thì họ vẫn giữ được rất là nhiều những cái nét truyền thống, những cái nét văn hóa, những cái nét về kiến trúc từ thời đó đến hiện tại. Và thu hút khá là nhiều những cái du khách từ Việt Nam, từ Trung Quốc đến đây chơi hàng ngày. Bây giờ thì mời mọi người, chúng ta sẽ đi theo mình. Đây là cái khu cổng vào của cái địa điểm du lịch này. Và đây này, có một cái tiệm cà phê nho nhỏ người ta bán ở ngay bên cạnh cái khu vực cổng này. Vào cái chỗ này thì nó không mất phí đâu. Đây, cà phê. Các loại nước hoa quả thì đúng hơn. Có cả cà phê kìa. Đấy. Và chỗ này có rất là nhiều cây cối nên cũng rất là râm mát. Ở bên này thì có các chú công nhân, họ đang cố gắng để lấy cái cố gắng để bẩy cái nắp cống này lên. Có lẽ sửa điện gì đó ở trong đấy. Đây là những cái bạn du lịch từ bên phía Trung Quốc này. Đây là một cái cột có những cái biển chỉ dẫn. Ví dụ như là đây này, có phố cổ Trúc Sơn này, phòng triển lãm khoa học, phòng triển lãm khoa học Đức. Không hiểu khoa học Đức là gì. Nhà vệ sinh du lịch, đường phố Việt Nam. Lại còn có đường phố Việt Nam ở đây. Trung tâm du khách này, cung điện Tam Thánh, nhà hàng, cà phê. Đó. Ở bên này là cái địa điểm mà người ta sẽ để xe ở trong này. Mình thấy những cái xe được đưa ra khỏi cái khu vực cái cổng kia. Đấy. Vào đây không mất vé, nhưng mà có thể là nếu mà gửi xe thì sẽ mất vé. Chỗ này nhiều cây cối cho nên rất là mát. Mặc dù hiện tại trời cũng vẫn còn đang rất là nắng. Và nhiệt độ bên ngoài thì cũng nóng đấy. Đây là những cái ngôi nhà cổ đây. Những cái ngôi nhà cổ. Và trong trên kia là một cái cung điện đấy. Người ta bảo là điện Tam Thánh. Đó. Hóa ra là ở đây có một cái quán cà phê. Nhưng mà giờ này người ta đóng cửa. Đây này, điện Tam Thánh này. Đó, đây là cái khu phố gọi là phố cổ Trúc Sơn. Tại sao ở đây người ta lại phố cổ Thách Yama nhỉ? Phố cổ Thách Yama. Nghe như là tiếng Nhật. May quá, đây có chữ Việt. Phố cổ Trúc Sơn bắt nguồn từ cuối thời nhà Thanh, phồn thịnh vào thời kỳ đầu dân quốc do một phố thẳng và hai phố ngang hợp thành. Những năm cuối nhà Thanh, Trúc Sơn từng là thành phố thương mại phồn vinh nổi tiếng khắp gần xa. Cảng Trúc Sơn có thương thuyền đến thẳng Hồng Kông, Macau, Quảng Châu và Hải Phòng Việt Nam hàng tuần. Trúc Sơn vào lúc đó tập trung nhiều thương nhân, hiệu vàng, nhà trọ và khách sạn xuất hiện đúng dịp. Tại đây các tiếng phổ thông, tiếng Quảng Đông, tiếng người Hẹ và tiếng Việt xen lẫn nhau. Những người vác đồ, người xách đồ, người thồ đồ và người đánh xe qua lại không ngớt đã trở thành một phong cảnh nhân văn độc đáo của thành phố thương mại ven biển Trúc Sơn. May quá là ở đây người ta để những cái phiên âm bằng tiếng Việt cho nên là mình đọc được thì mới hiểu thêm về cái con phố này. Ở trong này thì đây.
Ở đây thì nó sẽ rất là phù hợp cho các bạn nào mà thích chụp hình, kiểu là chụp những cái bức hình mặc ví dụ mặc sườn xám, hay là mặc những cái trang phục truyền thống đó để chụp ảnh ấy, thì nó sẽ rất là hợp lý. Ở trước những cái ngôi nhà họ thường dán những cái câu đối đó. Những cái câu đối này thì nó cũng khá giống với những cái phong tục của người Tày Nùng ở trên vùng cao của Việt Nam. Vào mỗi năm đầu năm mới ấy, thì trước cái ngày giao thừa, trước cái đêm giao thừa ấy, thì họ sẽ dán những cái miếng dán như vậy. Hóa ra là vẫn có người dân ở những cái khu vực này. Đây này. Mình đang hướng bước ra biển. Mình sẽ đi qua đây trước, xong rồi ra biển. Họ vẫn sinh sống ở đây. Mình nhìn xa xa thì mình thấy một cái cụ già. Có lẽ là ở đây thì khó mà có những bạn trẻ còn sinh sống. Những cái người trẻ, những người thanh niên thì họ nếu có sinh ra ở đây thì họ cũng sẽ đi hết lên những cái thành phố để lập nghiệp thôi. Chứ họ sẽ không ở lại những cái vùng quê nghèo như vậy đâu. Đó, những cái căn nhà này thì đấy, theo như là những cái bảng chỉ dẫn ấy, thì những cái căn nhà này là có từ thời nhà Thanh rồi đấy. Còn không hiểu là họ đã sửa lại nhiều chưa. Mình nghĩ là có sửa lại nhiều rồi. Chứ nếu mà từ thời đấy đến hiện tại mà vẫn giữ được như thế thì đúng là cũng khó. Trừ một số căn nhà là kiểu như là nhìn nó cũ quá hay là thế nào ấy thì chắc là đúng là từ thời đó thật. Ví dụ như căn nhà này. Đây này, từ những cái tấm gạch, những cái kiến trúc như vậy thì đúng là phải nói là đây, những cái kiến trúc thời nhà Thanh là nó như vậy đây. Thường sẽ là một cái căn nhà nhé, và có 2 tầng. Tất cả đây đều mình cảm giác là đều có, mình nhìn thấy, không phải cảm giác nữa mà đều gần như là cao nhất là cũng chỉ có 2 tầng thôi. Đó. Đây chắc là những cái căn nhà dân hồi đó. Bên này có ô. Nghe không? Wow. Đó. Không phải là không có người ở đâu. Vẫn có người ở đấy. Nhưng mà chủ yếu sẽ là người già thôi. Đây chính là cái cổng chính của nó. Lúc nãy là mình đã đi xuống cái cổng bên dưới rồi. Đây mới là cổng chính này. Đây này, đó. Đây là đường vào đây. Mình đi ngược rồi. Mình đi ngược từ trong ra ngoài. Ở bên dưới này thì sẽ thấy là những cái kiến trúc nó thật sự là nó chả khác gì Việt Nam cả. Cây cối đến mọi thứ. Mình chưa bước vào đây thử xem nào. Trước đây mình đã từng quay một cái video về cái khu vực này rồi. Tuy nhiên là cũng khá lâu rồi thì mình mới quay lại, và mình nhận thấy là cũng có một số điểm nó khá là mới, giống như là có nhiều những cái bảng biển ghi tiếng Việt hơn này. Xong rồi thì là có nhiều những cái ngôi nhà lúc đấy ngày xưa mình cứ nghĩ là không có người ở. Hóa ra lúc nãy mình qua thì mình thấy là có cổng mở thì mình mới phát hiện ra là hóa ra là người ta vẫn ở đó. Cái cây này thì chắc là ít người biết, ít người ở Việt Nam biết. Cây này trên Cao Bằng thì sẽ có nó gọi là cây phì phà. Trên đó gọi là cây phì phà hay là cây phì phà gì đó. Đó, và cây này cái quả của nó là sẽ khi mà chín ấy nó sẽ màu vàng. Màu vàng ăn thì nó cũng hơi chua chua một tí. Nhưng mà lấy về chấm bột canh ăn rất là ngon. Mùa này không phải là mùa nó có quả. Xong rồi thì nhãn này. Đấy. Những cái chum này thì không hiểu là họ cũng chỉ để trồng những cái cây gừng, cây nghệ thôi. Bước ra đây thì lại là bước ra một cái con đường rồi. Cho nên mình sẽ bước vào trong tiếp.
Đây là kiến trúc, đây là những cái nhà hiện đại rồi. Đấy, đây là những cái nhà hiện đại của người dân bây giờ. Trung Quốc mà xây nhà ấy, họ có xu hướng là xây nhà to nhá, nhà to, nhà rộng ấy. Có thể bên trong nó cũng chả có gì đâu, nhưng mà nhà nó cứ phải to. Còn những cái nhà nhỏ nhỏ như này là đúng là nhà từ thời xưa. Đây, những cái lùm tre, những cái dạng tre, nó có khác gì Việt Nam đâu. Những cái bức tường chát bằng vôi, cát. Đúng là có một số thứ nó mới so với cái lần ngày xưa mình về đây. Ví dụ như là cái công trình này. Ở đây ghi là cái giếng cũ rễ tre. Nhào. Cái giếng cũ rễ tre. Giếng này là người ta vẫn sử dụng để lấy nước đấy. Mình thấy có vòi này. Đó, và những cái đây, cái này lâu lắm rồi mới thấy. Đây, để xem nhá. Bên đấy không có nước. Chắc bên kia có, mình thấy cái kia. Ô, anh sao lại nói được tiếng Việt nữa? Đây. Đó. Đó. Trung Quốc đặc sản. Wow. Trung Quốc ăn vặt. Ở đây là một cái nhà hàng. Đây. Người ta, những cái du khách người ta cũng thử rồi. Đó. Đây là du khách Trung Quốc. Đây là nhà hàng họ đang xây dựng. Hôm nay là một ngày trời rất là nóng, vừa nắng vừa nóng. Mà khi mà mình vào đây thì đã cảm nhận được là wow, rất là mát. Có nhiều cây tre. Cái khu vực này, những cái ngày như này thì vào đây quá là hợp lý luôn. Còn vào buổi tối thì nó sẽ hơi âm u, hơi sợ đấy. Nhưng mà ban ngày thì quá là hợp lý. Đây, đây là những cái biểu tượng, những cái chum. Những cái chum này thì họ còn đặt cả cái nón lá lên nữa chứ. Nón lá này là nón lá kiểu nón lá Việt Nam ấy, nhưng mà mình không nhấc lên được đâu. Họ đã dính chặt vào cái phía bên ngoài rồi, đây này, dính chặt vào như này, không thể mà xem được bên trong đâu. Mà bên trong thì chắc cũng chả có gì đâu. Nó chỉ là cái biểu tượng thôi. Không hiểu là chum này thì nếu mà mình dịch được những cái này ấy, thì có lẽ là mình sẽ biết là ngày xưa họ sử dụng những cái chum này là để làm gì. Có thể là họ cũng không biết được. Tất cả nó cũng chỉ là dự đoán thôi. Có một số những đây, một số những cái biểu tượng, những cái tượng. Ở đây có rất là nhiều những cái giếng cổ nhá. Đây này. Cứ đi một tí là nhìn thấy một cái giếng. Mình đã nhìn thấy 3 cái giếng từ khi bước vào từ lúc nãy rồi. Không hiểu là cái con đường này có đi được nữa không. Không được, cái đường này là đường vào nhà dân. Qua đường này mới đúng, qua đường này mới đúng. Lúc nãy em suýt nữa là bước nhầm vào đường nhà người ta. Này bạn không quay lại được. Đây. Những con đường này hay là những cái dạng tre này mà để đóng phim kiếm hiệp ngày xưa thì quá là hợp lý.
Ở đây nuôi gà. Cái này có nghĩa là gì nhỉ? Chắc là nhà có chó dại. Nhà có chó dại. Nhà có chó. Đây này, những cái bức tường này theo mình mới là những cái bức tường cổ này. Rêu xanh phủ kín rồi. Còn trên này thì là những cái căn nhà mà chắc chắn là đã gạch trắng như vậy thì chắc chắn là đã sửa lại rồi. Đấy, những cái căn nhà này mới là những cái căn nhà cổ. Ở đây đúng là có nhiều chum thật đấy. Ví dụ như cái nhà bên này nhé, người ta lấy những cái chum lên làm cái bức tường rào luôn. Không hiểu là cái dân làng ở đây thì hồi đó hay là kể cả bây giờ họ làm cái ngành nghề chính là gì mà lại sử dụng đến nhiều những cái chum như vậy. Làng này trồng nhiều nhãn ghê. Đến mùa nhãn thì thoải mái mà ăn luôn. Đu đủ này, mít này. Những cái cây giống Việt Nam. Những cái cây trồng giống Việt Nam ở khu vực dân cư. Mình sắp bước ra được đến cái phía biển rồi. Đây. Những căn nhà này mới là căn nhà cổ chứ. Bây giờ thì chắc chắn là họ sẽ không ở trong những căn nhà đấy rồi, mà là những cái căn nhà đó thì lại thành những căn nhà mà để đường này đường cụt à? Lại phải quay lại mọi người ạ. Đường cụt. Và đây này, đây là một cái trụ sở của cảnh sát biển. Đấy, nãy mình nhìn thấy ở phía bên ngoài rồi. Mình bước vào đây thì gặp ngay cái tường rào của cái trụ sở này, cho nên là phải quay lại để đi vòng ra bên phía bên kia. Ở Trung Quốc ấy, họ hay dán những cái nhìn như là cái biểu tượng truy nã. Nếu mà mình không thấy là người ta mặc những cái đồng phục kiểu này nhé, mình tưởng đây là cái ảnh truy nã, nhưng mà thực ra không phải. Đây là những cái thông tin liên lạc của những người, gọi là những cái người công chức địa phương ấy. Giả sử có cảnh sát này, có gì đó này, ví dụ như ủy ban chẳng hạn. Đấy, và có cái số điện thoại của những người này, để mà khi mà có vấn đề gì thì là chúng ta có thể gọi điện luôn, kiểu thế. Ở Trung Quốc là cứ vào ngôi làng nào là họ cũng sẽ dán như vậy đấy. Mình thấy các bạn trẻ này đi xuống đây và rẽ sang bên trái. Vậy thì có lẽ là đi sang bên trái đó thì chúng ta cũng sẽ ra được bên phía ngoài thôi. Đấy, có mấy cái bạn Trung Quốc trẻ này rẽ sang bên này. Thấy đi thì chắc là họ cũng sẽ ra ngoài thôi. Mình sẽ đi theo cái con đường lại xem. Còn đây là cái bức tường của cái cơ quan cảnh sát biển đấy. Nhiều khi mình quay như vậy mà để họ bắt gặp thì có khi cũng không hay đâu. Thứ nhất là nó ở gần cái khu vực biên giới, nó cũng nhạy cảm. Đúng là mình đã phải quay lại thật, bởi vì là nếu mà đi nữa theo các bạn ấy thì sẽ ra một cái con đường chính. Tuy nhiên là nó không phải là con đường mà lúc nãy mình để xe, cho nên là mình đã phải quay lại và đi vào một cái ngõ ngách khác. Ngôi làng này nó có nhiều ngõ ngách quá. Wow, có vẻ như là mình cũng đã
chuẩn bị ra đến cái bên ngoài này rồi. Đúng rồi này, cứ đi linh tinh mà cuối cùng lại ra ngoài này rồi. Đó, lại ra đến ngoài này rồi. Trong những cái căn nhà cổ ở đây thì có cái căn nhà cổ này. Cái căn nhà này này. Cái căn nhà này là cái căn nhà mà có vẻ như là của một cái vị quan nào đó của cái thời nhà Thanh. Và căn nhà này là một cái biểu tượng của cái ngôi làng này luôn. Bởi vì mình đã thấy hình ảnh của căn nhà này trên một cái tấm biển. Đó, của một vị quan nào đó. Có lẽ là người đứng đầu cái khu vực này ở hồi đó chẳng hạn. Đây rồi, cái cung điện Tam Thánh. Đây, cung điện Tam Thánh. Chính là cái chỗ này đây, chỗ này. Đó, cung điện Tam Thánh. Nãy thì mình không biết là nó có ý nghĩa gì. Tam Thánh Cung, cũng gọi là Tam Bà Miếu, chiếm diện tích 450 m². Trong miếu thờ phụng Tam Bà, còn gọi là Ma Tổ, họ kép Tam Vệ, tên Lâm Mặc. Bởi vì nàng rất được bách tính kính ngưỡng, sau được hoàng đế phong làm Tam Thánh. Bởi vậy miếu thờ cũng được xưng là Tam Thánh Cung. Ma Tổ là nữ thần quản lý vận tải đường biển trong truyền thuyết. Người dân chài ven biển có phong tục tế biển. Ngư dân trước khi ra khơi đều phải đến miếu mẹ cầu xin Ma Tổ phù hộ cho họ thuận buồm xuôi gió. Điều này đã hình thành tập tục tế biển truyền thống, đến nay đã có hơn 500 năm lịch sử. Cung Tam Thánh Trúc Sơn được xây dựng vào năm Quang Tự đời nhà Thanh thứ 2 năm 1876 công nguyên. Trải qua mưa gió vẫn sừng sững. Tam Thánh Cung áp dụng kết cấu kiểu nhị tiến điện, không gian trong điện rộng rãi cao lớn, bầu không khí trang nghiêm mục. Cả tòa miếu thờ tọa bắc hướng nam, mặt cong góc cong, tường đỏ ngói xanh, điêu long họa phượng, khí thế bàng bạc, thể hiện sức hấp dẫn độc đáo của miếu thờ tôn giáo truyền thống Trung Quốc. Cung Tam Thánh không chỉ là nơi quý báu để du khách thưởng thức diện mạo kiến trúc cổ truyền thống, mà còn là nơi triển lãm sinh động để trải nghiệm văn hóa dân tộc Biên Hải đặc sắc. Bước vào trong đó dường như xuyên qua đường hầm thời gian, cảm nhận sự nặng nề của lịch sử và sự trang nghiêm của tôn giáo, trải nghiệm sự sâu sắc và xinh đẹp của văn hóa truyền thống Trung Hoa. Đó, lúc nãy thì mình không định vào đâu, nhưng mà sau khi đọc xong những cái lời này thì có lẽ là mình nghĩ rằng là mình cũng nên vào để thứ nhất là bày tỏ cái lòng tôn kính của mình với một cái vị thánh của cái khu vực này, cũng như là để cho mọi người xem về cung Tam Thánh. Mời các bạn đi theo mình. Đây, cung Tam Thánh đây, con xin phép là con ở đây ạ. Đây là quang cảnh phía bên trong cung Tam Thánh. Đó. Wow. Một cái đền mà đã 500 năm rồi. Đã 500 năm rồi mà vẫn còn như này. Rồi, mình lại tiếp tục ra ngoài rồi. Vào trong đền thì không dám nói nhiều. Đi tiếp đến phía trong này mọi người nhé. Căn nhà này không hiểu là của vị quan nào. Tiếc là chưa thấy một cái tấm ghi chú nào để mà đọc thêm về cái căn nhà này. Wow. Ở đây có vài chữ thư pháp kìa, họ trang trí đẹp chưa? Đấy. Ý nghĩa thì không hiểu là gì mà trông đẹp mắt quá. Đây toàn cây to đẹp quá. Đây là bức tượng của đúng là kiểu quan nhà Thanh. Đội cái mũ có
cái chóp ở trên đấy, đó. Những cái hình tượng mà mình hay thấy trên những cái phim mà ngày xưa ấy, phim của Trung Quốc ngày xưa ấy, phim cổ trang ngày xưa ấy, đó. Phim phong kiến, nói phim phong kiến thì đúng hơn. Phong kiến của Trung Quốc. Cái thời phong kiến. Đây là những cái hình ảnh về những cái biểu tượng có ở trong cái khu vực, gọi là một cái quần thể khu vực du lịch ở đây. Đây là cái cột hữu nghị giữa Việt Nam và Trung Quốc này. Đó, lát nữa thì mình sẽ quay gần hơn cái này cho mọi người xem. Cái này ở phía đằng sau lưng mình. Còn đây là cái khu vực mà biển gần đây. Đó, tất cả những cái này thì nó đều là những cái hình ảnh gần đây thôi. Còn đây là cái bản đồ. Cái bản đồ kiểu mô phỏng lại của cả cái khu vực Trúc Sơn này. Đó. Đây là những cái cây. Cây này cây gì? Những cái cây rất là lớn, cây to, mát luôn. Đây rồi, cái cột này là chính là cái cột mốc từ thời nhà Thanh đây. Cột mốc này thì đây, cột mốc biên giới số 1 Đại Thanh Quốc. Đó, biên giới số 1 Đại Thanh Quốc. Cái cột mốc giữa nhà Thanh và đất nước của chúng ta vào cái thời đó đấy. Nhưng mà hiện tại thì cái cột mốc này nó không còn cái giá trị lịch sử nữa. À đâu, không còn cái gọi là cái gì nhỉ? Nó chỉ là một cái biểu tượng của lịch sử nữa thôi. Chứ còn nó không còn cái ý nghĩa về mặt phân chia ranh giới ở cái thời điểm hiện tại nữa. Nếu mà biết tiếng Trung thì có lẽ là đã đọc được những cái này cho mọi người nghe rồi. Không biết thì phải chịu thôi. Wow. Bên này là những cái gian hàng. Những cái gian hàng bán đồ kiểu đồ ăn vặt hoặc là những cái đồ để cho khách du lịch ấy. Mình đi xem là có những cái món đồ gì nhiều này. Có quả dừa này. Mình thấy có một số những cái món đồ Việt Nam ấy trong này. Có giày dép này, có cà phê này. Đấy, bên này cũng vậy. Kem. À, các bạn nhé. Tôi xào chén à? Kem 3 màu. Hả? Tôi xào 5 tệ. Chết. Đây là cái kem 3 màu. Kem 3 màu của Trung Quốc. À vâng. Ôi, cô cũng Việt Nam à? Tưởng của Trung Quốc cơ. Em từ Móng Cái sang thôi. Vâng. Cô sống bên này hay là sang bán hàng thôi? Cô ở bên này đi, con lấy chồng bên này. Ô, thế ạ? Cô ở đây đâu? Cô chắc ở đây lâu rồi đúng không? Ba mấy năm. Ôi, từ 30 năm rồi. Mấy tuổi sang đây bây giờ 50, 51 đến nơi à? Ui, thế cô còn về không? Cô còn hay về không? Ôi, về luôn mà. À, vẫn hay về. Thế cô là ở đâu Việt Nam cô? Cô Hải Phòng. À, Hải Phòng ạ. Hồi đó sang vất vả không cô? Người ta đưa qua cổng nội qua sông sang. À, hồi đấy sang là phải như thế nhá. Nhưng mà trước là mình... Lúc đấy nó đem đi bán đấy. Mình là bị bán à? Hồi đấy bị bán à? Bán đấy. Ui. Năm 91 rồi. Từ năm 91. Sang năm 91. Vâng. Năm 91. Cháu thỉnh thoảng cháu sang bên này tại vì cháu làm truyền thông bên kia, xong rồi quay thỉnh thoảng cũng gặp một vài cô Việt Nam ngày xưa bị bán, thế là bị thất lạc. Không còn biết là người nhà bên kia. Ở trên kia nhiều người không được về. Vâng. Nhiều người bây giờ già rồi, Dạ. năm 10 khổ năm đi vào đấy. Hôm trước cháu quay thế là cũng có một vài người ở Việt Nam nhận ra cái người thân ấy, thế là cũng đưa được 2 người về đấy. Hưng bọn này hay đi làm từ thiện ở trong đấy à? À. Đi vào trong chỗ rừng đấy. Vâng. Rồi 5 người đấy chầu khổ lắm. Vâng. Mắt thì mờ đấy, ông chồng lại ngố lại đẻ đứa con lại ngố nữa, ôi giời chán đời. Dạ. Không có làm được cái gì, cái nhà thì đổ ngang đổ dọc như cái túp nệm.
Vâng. Nhiều người trong đấy vậy. Vâng. Không về qua được, về qua. Không về qua được, tại vì hồi đấy sang là cũng sang kiểu bị bán sang, không có giấy tờ nữa. Nhiều người lắm, nhưng mà nhiều người thì lên Quảng Đông đấy, người ta đi Đông đi Tây người ta lại giỏi đấy. Dạ. Cũng có người giỏi, người không giỏi. Vâng. Cô tên gì vậy cô? Cô tên là Lệ. Cô Lệ ạ. Cô Lệ Phòng. Không hiểu sao cháu hay gặp người Hải Phòng ở cái khu Phòng Thành Đông Hưng này lắm nhá. Toàn thấy người Hải Phòng bị sang đây thôi. Nhiều người sang đây, nhiều người Hải Phòng lắm. Đông. Nhưng mà ngày xưa bán này cô là kiểu gì, có những người thì bị người thân bán, còn mình thì sao? Đây ngày xưa cái chị gái nhà này chơi với lại cái chị, hai đứa kết nghĩa với nhau ở Vâng. Trùng Bang kia, chị lấy chồng Trùng Bang kia. Dạ. Thế là mấy mấy bao lầu bà đây. Thế là đi sang, thế là ngày đấy mới nghỉ học, bộ đi sang đây chơi. Ui. Lúc đấy hè tháng 4 đó, Vâng. 1 tháng 4 à. Ra chơi, thế là cả chị gái với lại hai đứa này với lại hai đứa bạn với nhau với lại hai đứa chị đấy. Chị gái vừa đi ra thăm cái bà này, bà cứ về bà bảo là đi sang chỗ chơi. Vâng. Đi sang đây đâu lắm rồi kết nghĩa với nhau, ta sang lấy chồng mày, đứa nào lấy chồng rồi mày đuổi sang chơi. Thế là cứ mời mãi đi sang chơi. Ai biết đi nửa đường, thế là chị gái bà ấy nên cũng cùng lên xe đem một người một ông đàn ông nữa. Thế là đem mình đi bán đất đấy. Anh nào Ôi là chết trắng chết đỏ về nông cho về. đây là mình có thể di chuyển xuống đây, đây chính là chị gọi này, người Hải Phòng này, nói được tiếng Việt. Hải Phòng thôi, Hải Phòng vào. Đây là một cái đoàn du khách của Việt Nam này, một đoàn du khách của Việt Nam mọi người sang đây. Mình cũng không ngờ là có nhiều người khách du lịch của Việt Nam sang đến cái khu vực này như vậy luôn. Thế là sang đi ngang đường bắt cái ông đấy đi, vì sao sang đây ông cho về, ông cứ đe đánh, về là đánh chết, vì sao tí đem chị gái đây bán nữa ba. Ui. Thế là vì sao ta phải đồng ý nữa, cô phải đồng ý lấy chồng đây, vì sao Vâng. chị gái được về nó lại lừa hết tiền chứ. Vâng. Nó còn bảo bà ở đây chốc nó lên nó đem quần áo xuống nó đón bà, thế nó lừa đây nó đi mất. Dạ. Rồi chết thế mà mất vía. Thế là vì sao thằng Trung Quốc ở đây nó thật thà, thế là nó lại cho tiền, thế là nó đem người ở Đông Hưng, anh em nó làm ở Đông Lạnh đấy, thế là nó đem người đưa chị gái về Việt Nam đấy. Có chết thì cũng khổ, không sống không chết đi. Ôi. Thế là từ hồi đấy đến bây giờ là ở đây rồi, là bao nhiêu năm rồi? Thế là cô sang đây 4 tháng là cô về ngay. Vâng. Cô sẽ được về ngay. 4 nhà tháng. chồng ở đây nó quý đầu đuôi lắm, Vâng. sướng lắm, Vâng. nhiều lắm. Quấy vuông thì cứ vẫn thoải mái, Dạ. thế ăn đi chơi thôi. Vâng. Mãi thì sau là bắt đầu về mới làm vớ vẩn. Ngày đấy con bé mười mấy Vâng, tuổi, mười mấy tuổi. 15, 16 tuổi biết làm gì. Vâng. Đấy. Thế là sau ở đây rồi nó quen, thế là 4 tháng thế là cho tiền về. Dạ. Thế là về, thế là một chị ở đây lấy chồng đây, chị My ở cửa Thủy Nghiên ấy, chị đưa về. My Vâng. này cứ hãi đây không sang, cứ khóc Dạ. sống cho em phải sang, không sang nó giết chị. Ui. Không sang à. Thế là lúc đưa về nhà ấy, chơi 7 hôm một tuần thôi. Thế là Vâng. lại đi sang nhà chị, là chị em lại đi sang đây. Ngày đấy chị lấy chồng ở đây có đứa con rồi. Dạ. Thế lại đi sang đây. Vâng. Ở đây đấy không được gì đâu. May quá là vào được gia đình tốt nhỉ cô nhỉ? Đâu mà mấy chị em lấy chồng cũng công gốc Toàn này, là- đứa nào cũng sướng. Toàn là người Đứa nào cũng may. sướng. Xong cái rồi gói may đấy. Nó không chửi, nó không nói gì đâu, Dạ. mẹ chồng nó cũng quý đó. Vâng. Không được gì đâu. Vâng. Sống mà anh không quen em ạ. Dạ. Đấy, chứ ở đâu nó cũng phải làm phải ăn. Thế là cứ thằng xịt đến lúc là có con có cái là đấy là nhà giữ con, chồng đi làm. Vâng. Chồng nó công ty làm, thế là ở nhà với mẹ chồng với bà nội. Thế là Vâng. lúc là con nó lớn thì thôi ấy, quán ấy sáng này bán thằng nó xịt kiếm đồng tiêu thế thôi. Dạ. Thế cái bạn kia cũng thuê nói tiếng Việt là Cái này con gái tớ đấy. à, con gái của cô Con ạ? gái, À, con vâng. gái này nó thâm thấp đấy. Dạ, dạ. Con gái. À, Nó con có gái của cô rồi, luôn. nó giờ Vâng. có con rồi. Dạ. Nó có con 2 tuổi rồi. À, Con trai. Vâng. Thế bây giờ cô ở nhà giữ nó đang ở nhà ngủ. cháu đang ở nhà ngủ. Ở đây đứng ở đây thôi đã thấy 2 đoàn Việt Nam rồi. Mấy nữa đông lắm. Mấy nữa Quốc Khánh Trung Quốc ấy đúng không? Quốc Khánh Trung Quốc đông lắm. Cháu thấy ở trên báo bảo là Quốc Khánh Trung Quốc là chính phủ sẽ phát tiền cho những cái người nghèo ấy. Có người nghèo người ta cấp đấy. Cấp đúng không?
Cấp khoảng bao tiền cô nhỉ một người? Việt Nam mình bây giờ khổ như người trong bây giờ tái hại thương nữa. Xem lũ lụt đấy đúng không? Hôm trước lũ lụt hôm trước bão vào Hải Phòng mạnh lắm. Hải Phòng như trong Hải Phòng chỗ nhà cụ không việc gì. Ở cái sân đấy. Vâng. Thì là bị mình hồn cái ấy cho nó mát đấy thì đốc thôi, đốc mấy cái cổng ở cửa ở trước cổng cửa ngõ đấy thì đốc thôi. Vâng. Đốc bay thôi chứ còn nhà cửa đây thấy vậy không việc gì. Vâng. Như miền trong thì khổ khổ đất thôi. Miền đất bao người chết. Đúng rồi, ở trên miền núi á. Những đứa trẻ con tái hại thương chứ. Thương lắm. Thương thật. Ở trên khu Lào Cai cả một cái làng đấy bị sạt lở, bị chết bạn 50 mấy người. Cái này nó bay. Cánh tấy lù à? Cánh tấy lù. Cánh tấy lù cháu. Cái đù cô tắc à? Cái đù. Cái đường dưới này có một tí kẽ này đi được thôi, cái đường to nó chắn nối. Xe điện này vẫn đi được à cô? Đúng không? Vâng. Xe điện đi được. Đây này có những cái đây là kẹo kiểu sầu riêng, kẹo cà phê này. Đấy thì cô bán những cái sản phẩm Việt Nam cho những người khách du lịch Trung Quốc. Việt Nam xoài khô nhiều lắm, vị trứng muối, bánh cuộn nhân trứng, cà phê. Người Trung Quốc họ có phải thích cái cao bạch hổ đấy cô nhỉ? Cái gì nó mua cái người miền trên nó đi xe to không đấy. Mà họ không có cái loại cao bạch hổ đấy sao mà cháu thấy người ta thích lắm. Đấy, những cái dầu Phật linh này, bạch hổ này, nước hoa, nước hoa này Trung Quốc cũng thích. Có Trung Quốc, có Việt Nam. Có Trung Quốc, có Việt Nam. Đây, giày dép. Cái này là hạt điều. Vâng, bán mỗi thứ tí. Mình có một cái cửa hàng bán như thế là tốt lắm rồi. Cháu cảm ơn cô nhé, cháu vào đây chơi một tí đã. Vâng. Chào em nhé. Nào qua lại mua nước cô sao? Đấy, mình mua nước mà vô tình gặp cô người Hải Phòng lấy chồng ở đây. Nói chung là bị bán sang đây từ ngày xưa. May mắn là cũng vào được cái gia đình tốt. Trong này chính là cái khu mà gọi là khu của cảnh sát biển Trung Quốc đấy. Nãy mình qua bên trong cái tường bên phía kia, còn đây là một cái cổng của họ đây. Cái này biểu tượng gì đây? Cũng không biết nó ý nghĩa như nào nữa. Ông này ông câu cá. Không biết là câu được con cá nào chưa. Bên này không hiểu là họ nuôi cái gì đây. Chắc là cũng là tôm cá gì đó. Đây, chúng ta đã đến gần hơn với cái gọi là cái biểu tượng hữu nghị của Việt Nam và Trung Quốc ở khu vực biên giới của Phòng Thành và Việt Nam. Cái biểu tượng này thì nó sẽ có hai màu, đó là màu xanh dương và màu đỏ. Cái biểu tượng này nó là một cái biểu tượng mà mọi người nhìn vào mọi người có tưởng tượng ra được đó là gì không? Đó chính là cái bắt tay giữa hai quốc gia. Đó, cái nắm tay ấy, cái nắm tay nhau ấy. Nắng quá trời luôn. Đây này, nhìn vào đây thì đây, cái nắm tay này, đó, biểu tượng hữu nghị của hai quốc gia. Không hiểu là những cái đoàn khách du lịch này là từ thành phố nào của Việt Nam đến. Nghe thấy toàn là giọng miền Nam thôi. Đây là một cái tấm bản đồ ở cái khu vực này. Đây,
nơi chúng ta đang đứng ở đây. Đây này, đấy, cái biểu tượng này. Vị trí bạn đang ở này, đó. Và cái thôn Trúc Sơn lúc nãy mình quay trước khi bước vào đây là đây. Ngay đây thôi. Đây này. Còn đây, Việt Nam, nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Đó. Ok, đây là những cái cột mốc. Cột 1378 này, 1377 này. Cái khu vực này là cái khu vực mà biển trà cổ của Móng Cái Việt Nam, Móng Cái Quảng Ninh Việt Nam. Không hiểu là đây là trang phục của, chắc là trang phục cổ trang thôi, chứ không phải là trang phục dân tộc. Các em nhỏ này chắc là múa một cái bài múa gì đó, một cuộc thi của trường chẳng hạn. Có lẽ là các em này chuẩn bị một cái tiết mục múa cho ngày Quốc khánh của Trung Quốc mùng 1 tháng 10 sắp tới thì phải. Đó. Và khi mà mình nhìn sang bên này thì lại cũng có một nhóm những người khác mặc những cái trang phục khá là đẹp mắt của nhiều cái dân tộc của bên phía Trung Quốc. Ở đây là những cái trang phục của người Choang. Cái trang phục của bạn xanh xanh như là người Choang. Còn áo vàng, áo dài vàng kia thì ở bên này họ gọi là người Kinh Trung Quốc. Đó. Đấy không? Đó. Những trang phục đẹp nhá. Đây, các em vẫn đang múa ở trên kia kìa. Vừa rồi thì mình đã đi qua một vòng ngôi làng Trúc Sơn, ngôi làng cổ có từ thời nhà Thanh, cùng xem một số những cái biểu tượng, ví dụ như là biểu tượng về cột mốc số 1 nhà Thanh, của nhà Thanh và Việt Nam hồi đó này. Ngoài ra thì vào cái khu vực là đền Tam Thánh, hay là cái cuộc nói chuyện với một cô người Việt bị bán sang đây từ khoảng 30 năm trước. Sau đây thì mình sẽ tiếp tục và đi tiếp để mà quay thêm những cái tập khác về đời sống ở bên này, cũng như là về những cái chủ đề liên quan đến cuộc sống ở Trung Quốc. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại.